Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 99, sau khi Thạch Hạo rời khỏi linh giới, anh ấy rất nhanh đã trở về Thạch Quốc. Tuy nhiên, ngay khi Thạch Hạo trở về thì ở một nơi khác, lúc này đột nhiên có 7 đạo ánh sáng lóe lên, sau đó hội tụ là một điểm. Nương theo 7 đạo ánh sáng này, 7 người cũng liền xuất hiện ở giữa một tòa đại điện. Lúc này đây, bọn họ đứng xếp tròn ở chính giữa, thân thể cũng được bao trùm bởi thần hỏa. Những người này tới đây chính là vì Thạch Hạo, bọn họ đang bàn nhau về kế hoạch để lấy mạng anh ấy. Còn Thạch Hạo ở tại Hoàng Cung, sau khi mở một cuộc họp bàn về người phù hợp nhất có thể kế thừa ngai vị, anh ấy rất nhanh đã có đáp án. Hầu như tất cả mọi người đều đồng ý với anh ấy, Hỗn Thiên Hầu trấn thủ phía Tây là người phù hợp nhất kế thừa ngai vị. Ngay xong, Thạch Hạo cũng có chút đồng tình. Tuy nhiên, ngay sau đó, Hỗn Thiên Hầu đột nhiên truyền tin về cho Thạch Hạo báo, hiện tại thôn Thiên Tước nó đang nhen nhóm thần hỏa và không ngừng ăn thịt sinh linh ở tại phía Tây của Thạch Quốc. Bởi vậy, sau khi biết tin này, Thạch Hạo đã ngay lập tức đi tới chỗ của Thanh Phong. Sau đó, hai người trò chuyện một hồi, cuối cùng liền trở về Thạch Thôn, dẫn theo Tiểu Hồng đi chiến với con thôn Thiên Tước kia một trận. Rất nhanh, khi bầu trời đêm buông xuống, Thạch Hạo cùng Thanh Phong và Chiến Vương đã tới phủ đệ của Hỗn Thiên Hầu. Sau đó, ba người cũng liền cất bước đi vào bên trong. Còn thôn Thiên Tước, lúc này, ở bên ngoài, nó cùng đám hung thú lại đang mạnh mẽ tấn công về phía Tây, khiến quân đội nơi này thảm bại nghiêm trọng. Trở lại với Thạch Hạo, sau khi tới phủ đệ, anh ấy sau khi đi vào liền gặp được Hỗn Thiên Hầu. Tuy nhiên, sau một hồi đơ co với tên kia, Thạch Hạo mới biết mình đã bị tên kia gài bẫy. Thì ra, hắn ta rủ Thạch Hạo đến đây là vì muốn lấy mạng nam nhân kia và đoạt lấy ngai vàng. Bởi vậy, sau một hồi võ mồm, hai bên đã ngay lập tức động thủ. Lúc này đây, ở bên trong phủ Hỗn Thiên Hầu, một con phi mãng màu tím đang nhen nhóm thần hỏa đã ngay lập tức xuất hiện. Nhìn về phía Thạch Hạo, con phi mãng kia vô cùng ngông cuồng. Bởi vậy, sau một hồi võ mồm, cuộc chiến đã liền nổ ra. Lúc này, từ vị trí Thanh Phong đang đứng, phù văn trên người khẽ động, lập tức công kích đã liền phóng về phía con phi mãng kia. Sau đó, khi công kích của Thanh Phong kết thúc, ở bên cạnh Tiểu Hồng đã liền xuất hiện, sau đó phóng thẳng về phía trước đâm xuyên qua con phi mãng kia, khiến nó liền gục xuống mặt đất. Thế nhưng, con phi mãng kia rất nhanh đã trở lại, thân thể của nó rất nhanh đã liền phóng lên cao. Sau đó, nó lại một lần nữa lao về phía Thạch Hạo, tiếp tục tấn công một lần nữa. Tuy nhiên, ngay lúc nó lao tới tấn công Thạch Hạo, Tiểu Hồng đã ngay lập tức hóa thành bản thể là Chu Tước và lao tới đối chiến với con phi mãng kia. Trong không trung, hai chân của Chu Tước mạnh mẽ, nó liền dùng móng vuốt sắc nhọn cào toác đầu của con phi mãng kia, khiến nó đau đớn không chịu được. Để rồi từ cuối cùng, sau một hồi giao chiến, con phi mãng kia sợ hãi, ngay lập tức phải trốn vào trong một tòa đại điện. Ở bên trong đó, có một bức tượng Phật tỏa ra một màu vàng chói lóa. Sau đó rất nhanh, nó cũng liền thức tỉnh và đi ra bên ngoài, theo sau chính là con phi mãng kia. Nhìn Thạch Hạo, con phi mãng kia liền nói, đây chính là chủ nhân của nó, chủ nhân đích thân hạ phàm, tất cả đều phải bỏ mạng. Còn kim thân kia, nhìn Thạch Hạo, nó khen anh ấy quả thật không tầm thường. Thế nhưng đáp lại, Thạch Hạo không chút khách khí, nhìn đám người kia mà nói, đây chính là tên thần thượng giới mà ngươi dựa vào ư? Thứ được nặn từ đất mà cũng xứng là thần sao? Vậy thì hôm nay ta sẽ quét sạch đám thần này. Thế nhưng, kim thân kia vẫn rất bình tĩnh, nhìn về phía Thạch Hạo, nó cũng liền nói, thiên tư của ngươi như thế, dù là ở thượng giới cũng được coi là kỳ tài, có thể quyết đấu với thiên kiêu một phương, cùng tồn tại với chí tôn tuổi trẻ. Đáng tiếc, ngươi sẽ bỏ mạng tại đây thôi. Nghe thấy tên kia nói như vậy, Thạch Hạo vẫn bình tĩnh hỏi lại hắn ta, tại sao lại từ thượng giới đi xuống được nơi này. Và đáp lại, tên kia cũng liền nói hắn đi tới từ khe hở hư không do ba vị bá chủ thượng giới mở ra và đưa hắn xuống. Nguyên nhân ba chủ thượng giới tốn tâm tư và trả một cái giá đất để lấy mạng Thạch Hạo cũng bởi vì khi trước Thạch Hạo cùng với Tiểu Tháp và Sinh Linh bất diệt, sau khi giới tung Bất Lão Sơn đã vô tình lấy mạng một người mà một tên giáo chủ rất yêu quý. Bởi vậy, hắn ta liền cho người xuống hạ giới lấy mạng Thạch Hạo. Ngay từ đây, Thạch Hạo cũng liền trầm tư, thì ra nguyên nhân là như vậy. Cuối cùng, sau một hồi võ mồm, cuộc chiến cũng liền nổ ra. Đến đây thì hết tập 100 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.